Mến chào cô chú và anh chị trở lại với kênh Nông Dân Thành Công. Thì hôm nay em sẽ chia sẻ cho cô chú anh chị cái chủ đề là trồng mít chúng ta nên để cỏ hay là cắt cỏ. Thì theo ý em thì chúng ta nên để cỏ lại nghe cô chú anh chị. Thì sau đây thì em sẽ nói lên những cái tại sao mà chúng ta phải nên để cỏ lại. Thì thứ nhất là cỏ thì để cỏ lại, cỏ này nó sẽ làm giữ ẩm cho đất cô chú anh chị. Nó làm cho đất mình nó sẽ có một độ ẩm nhất định. Đấy, thì cây muốn phát triển được thì nó phải có cái độ ẩm, chứ mà nó khô quá thì nó sẽ cháy cái hệ rễ bông trên đất của mình nè anh chị. Hai rễ bông như đây nè, do đó là chúng ta cần phải để cỏ lại, nó giữ ẩm cho đất, cho cái mít này thì cái rễ bông nó ăn dài ra, nó tán nó tới đâu thì cái rễ bông tới đó, cái rễ mà hút dinh dưỡng tới đó anh chị. Do đó mà chúng ta không có để cỏ mà chúng ta xịt cỏ thì làm cho thứ nhất là đất chúng ta là thiếu độ ẩm, cái thứ hai là khi mà trời mà nắng lên á, đất chúng ta nó sẽ bị chai đi, thì sẽ thứ nhất là sẽ khi mà nó làm cháy cái rễ bông của cây mít nên cây mít mình nó rất là sượng, nó không phát triển anh chị. Đó, cho dù mà chúng ta nung rải dinh dưỡng cỡ nào thì cây mít nó cũng không sung anh chị. Do đó cần phải để cỏ cho nó phải có độ ẩm. Thì cỏ này trung bình ta lên khoảng 4-5 tấc thì chúng ta phát lại, chúng ta cũng làm phân hữu cơ cho nó anh chị, phân hữu cơ cho đất nè. Đó, như cỏ này là phát được nè. Đó, ngoài kia thì em phát. Chúng ta không nên dùng thuốc để xịt anh chị. Thuốc xịt thì sẽ làm cho cái đất mình nó sẽ bị chai đi. Đó. Rồi thêm cái ưu điểm của cái cỏ trong vườn nữa là thứ nhất đó là nó làm cho cái hệ mà sinh thái ra trong vườn chị, hệ vi sinh đó. Khi có cỏ thì nó sẽ nhiều cái con vi sinh nó cộng sinh với nhau, nó sống trong cái vườn này anh chị. Thì những con đó nó làm nhiệm vụ đó, khi mình rải phân vô thì nó sẽ phân giải cái chất hữu cơ, rồi phân giải cái đạm dễ tiêu anh chị, cho cái cây mình nó hấp thụ rất là dễ. Còn nếu mà anh chị mà xịt luôn cái vườn mình mà lắng mót luôn đó thì là sẽ làm chết đi cái hệ vi sinh trong vườn mình. Nó trong vườn mình nó sẽ không có cái hệ vi sinh. Đó, cái hệ vi sinh đó là rất là quan trọng anh chị. Nó cộng sinh với nhau, nó tiêu, nó phân giải đạm, nó rồi nó tiêu diệt những cái nấm mà nó có hại đó anh chị. Nó rất là, do đó là cái hệ vi sinh nó rất là quan trọng. Do đó chúng ta cần phải giữ cỏ lại nó cho trong vườn mình. Như bên đây thì em phát nè, nó phát lại thì lấy cỏ này để nó làm dinh dưỡng lại. Nó thì phát mình thì phát lên chừa lên cỡ khúc vậy nè anh chị, chứ đừng có phát sát quá, chừa lên khúc vậy nè, cho nó lên cái mới đợt mới nữa. Đó, đây là cái kho dinh dưỡng mà cái nhà máy để tạo ra những cái dinh dưỡng trong cái vườn cây, cho nó tạo ra những cái hữu cơ trong cái vườn rất là quan trọng. Đó, do đó thì chúng ta không nên xịt nó rất là ổn anh chị. Chừa lên khoảng 4-5 tấc rồi bắt đầu mình phát. Đó, phát thì leo quay có khoảng chừng trung bình thì khoảng 1 tháng thì mình phát lần. Đó, bởi vì khi mà để cỏ rồi mình phát rồi nó dinh dưỡng cây mít nó sung, nó đẹp lắm chị. Nói chung mình xịt hoài là cái mít nó si anh chị. Đó, thứ nhất là nó giữ ẩm cho đất nè. Đó, thứ hai nó là nó tạo lên một cái hệ vi sinh nè. Đó, nó cộng sinh với nhau nè, nó rất là nhiều con nấm có hại có lợi trong đó. Nó phân giải đạm, phân giải cái chất hữu cơ đó, để cho cây mình hấp thụ nó mau anh chị. Đó, rồi thêm cái nữa là nó giữ nó cân bằng cái pH trong đất mình chị. Tại vì mình phát ra đây nè, tạo nên cái chất hữu cơ này nè, nó làm cho cái nâng cái độ pH trong đất mình lên. Thì cái độ mà pH mà trong đất anh chị rồi nó khoảng từ 6.5 đến 7 thì là cái độ pH trung tính, thì cái cây nó phát triển rất là mạnh anh chị. Còn nếu mà độ pH mà dưới 6.5 trở lên, dưới 6.5 thì đất nó là đất chua, nó đất là có tính axit, đất chua. Còn trên 7 đó là đất có tính 3 giờ. Do đó thì chúng ta cần phải giữ cỏ lại, phát cỏ này tạo nên một cái nền hữu cơ để cho đất mình nó nằm ở cái môi trường trung tính từ 6.5 đến 7 thì cây cối mình phát triển rất là mạnh. Đó, hoặc là cho mình dưới lên chút xíu nữa là khoảng 5.5 trở lại, chứ đừng có dưới từ 5.5 mà xuống 5 đồ thì cây cối nó không có phát anh chị. Đó, do đó bởi vì cây cối rất là phát, rất là xanh tươi ha. Nó mình giữ cỏ mình tạo, và những cái lá cây mà rơi rụng gì nè anh chị cứ giữ lại nè, tạo lên một
lớp cái hệ vi sinh là đen đen không nè, đây nè. Đó, đây là cái môi trường hữu cơ nè, nó cây nó phát triển rất là mạnh ha. Còn anh chị mà xịt rồi cái này nó gắn mốt còn đắt không á thì nó nắng lên cái rồi nó cháy rễ bông hết, nó xối mòn hết rồi cây mình nó chậm phát á. Do đó chúng ta cần phải giữ cỏ lại cho cái môi trường xanh, rồi nhiều cái hệ vi sinh nó cộng sinh với nhau. Đó, rồi nó phân giải ra những chất hữu cơ, những chất đạm khó tiêu đó cho cây mình hấp thụ cho dễ. Hiện tại thì mít cũng xuống trái la gai anh chị. Đó. Nhất là giữ ẩm cho đất, rồi thêm nữa là tạo lên những cái hệ vi sinh cho cái cộng sinh với nhau. Đó. Rồi nâng cái độ pH trong đất. Đó, nó rất là cái ưu điểm của nó là rất là tuyệt vời anh chị. Đó. Rồi nó làm cho khi mà trời mưa, nếu mình có cỏ, có cái môi trường mà có những gốc cỏ này nè, nó làm cho đất mình nó thông thoáng. Nó tại vì cái rễ cỏ nó ăn nó đi sâu trong cái lòng đất này anh chị. Nó đi sâu trong đất thì nó đưa xuống đó thì nó tạo lên những cái lỗ hở trong đó, thì nó tạo lên, nó có những cái oxy nó chui vô cái lòng đất nên cái rễ mít mình nó hấp thụ rất là dễ. Còn nếu mà đất mình mà không có cỏ, nó càng chai, nó càng thiếu oxy mà đất mình nó bị cứng thì cái rễ bông á, cái rễ của cái mít đó nó bò ra không nổi, bởi vì nó chậm phát. Do đó cần để cỏ thì nó cắm sâu xuống dưới thì làm cho đất mình nó thông thoáng, nó có cái hệ thống oxy nó đi truyền xuống dưới được. Đó, nó truyền dưới được thì cái rễ mình hấp thụ rất là dễ. Đó. Nó là rất là dễ để mà cho cái cây mình nó phát triển. Còn nếu mà xịt lắng cốt trơn là đất nó chai cống luôn, nắng lên thì nó làm cho đất nó dễ bị bạc màu anh chị. Đất bị bạc màu, đất chai. Rồi thêm nếu mà giữ cỏ này, nó khi mà mình đi phân cái gì đó, đi phân hữu cơ hoặc là phân hóa học gì đó, mình rải vòng xung quanh cái tán tới đâu thì mình rải tới đó. Rồi khi có trời mưa xuống thì nó không có trôi cái chất hữu cơ hoặc là cái phân của mình nó xuống dưới mương này anh chị. Đó, nếu mà mình không có để cỏ mà lắng cốt luôn thì mình tưới á, hoặc là mình mưa lớn á, thì nó trôi xuống sông hết. Đó, nó trôi xuống những chất hữu cơ á, hoặc là những cái phân mình rải thì nó trôi xuống dưới hết. Đó, do đó là có cỏ nó rất là tuyệt vời anh chị. Thì chị trồng đừng có nên mà xịt cỏ nha, xịt cỏ thì nó rất là ảnh hưởng về sau nó. Cho dù mình xịt mới đầu thì mình ăn được 1-2 mùa, đất nó cũng bạc màu anh chị, đất nó cũng cằn cỗi rồi, tại vì nó không có cái môi trường hữu cơ. Nó môi trường hóa học không thì làm cho càng ngày thì cây cối nó càng cằn cỗi. Cái lá đài quá lớn ha, thuộc vắng cho này số thì cây nó ra bông ra trái anh chị. Đó. Do đó chúng ta cần phải để cỏ lại, để cỏ 4-5 tấc cho phát chúng ta chừa lên gốc cỏ là khoảng tấc gì đó, không tới tấc anh chị, khoảng 50 cm gì đó. Đó, phần nửa tấc vậy đó, chúng ta chừa lại cho nó lên cái đợt khác thì cái vườn mình rất là xanh, nó rất là thoáng. Còn cái nhược điểm của cái cỏ anh chị là anh chị để cỏ nó quá cao, anh chị để lên cái trên ống biển nó mà chưa phát, hoặc là anh ta để mà mùa mưa này mà anh để tập trung vô cái mô á, ví dụ như trong cái mô này mà để cỏ vô đó quá nhiều á thì nó sẽ dư ẩm chỉ làm thúi cộ rễ anh chị. Do đó chúng ta phải làm để cỏ nhưng để xa cái mô ra, vòng xung quanh cái tán thôi, ở trong đó phải cho thông thoáng. Đó, cây này nhỏ mà mang trái nữa mình chuyển lại cho nó thông thoáng, bởi vì cây nó phát anh chị. Mới thì đa số thì nhà vườn thì không chịu để cỏ, gặp cỏ cái bứt rứt anh chị, cái người ta xịt rất là có hại gì sao, nó ảnh hưởng đất đó, làm cho chai đất nè, bạc màu đất nè. Đó. Rồi cái thú cỏ nó ảnh hưởng lên cây nữa, cây mình hút vô đó nó rất là ảnh hưởng. Rồi do đó chúng ta cần phải tạo nên một cái môi trường cho nó thuận lợi cho cây cối nó phát triển, cho có cái nền hữu cơ. Nó cần phải để cỏ, rồi quản lý cỏ cho nó một cách có hệ thống. Nó cỏ lên khoảng 5-6 tấc gì đó chúng ta sẽ phát. Đó. Phát thì cỏ nó trả lại cho hữu cơ là cho đất. Đó. Thì do đó thì chúng ta cần phải để cỏ. Cô chú anh chị theo ý em vậy thì biết ý cô chú anh chị sao. Đó. Ý em thì nên để cỏ để cho có cái nền hữu cơ. Cái vườn em tới đây
Bên kia theo vườn khác anh chị. Vườn này mít tơ của người ta mà nói chung nó bên đây không có tỉa gì chứ anh chị, đại thứ gì đó. Rồi cuối cái clip này cũng gửi lời chúc đến cô chú anh chị mình làm vườn được thành công thắng lợi. Xin trân trọng kính chào.